Nếu hello ok if and mệt nha, phiền dữ. Kệ đi, mình lỡ rồi, lỡ phóng lao để cho la luôn. Else if. Ok, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ thực hiện một thử thách, đó là biến Arduino Nano thành bất kỳ IC số nào. Thì những cái IC số mình đã liệt kê và bỏ vào vòng quay may mắn như thế này. Thì đây chỉ là một số IC mà mình biết thôi. Nếu các bạn có biết thêm IC nào, hoặc là các bạn muốn bỏ IC của mình vào cái vòng quay may mắn này, các bạn có thể nhắn nó ở dưới phần comment của video. Mình sẽ bỏ nó vào cái vòng quay may mắn ở video tiếp theo. Ok, bây giờ chúng ta sẽ chọn ra cái IC đầu tiên. Thì cái IC đầu tiên chính là, thì mình sẽ giấu tên của IC và mình sẽ lập trình luôn để coi coi các bạn có thể đoán được là con IC mà mình đang lập trình là gì không nhé. Ok, thì đối với con IC này đầu tiên thì cái nhiệm vụ đầu tiên thì mình sẽ coi có bao nhiêu chân ha. Thì tổng cộng nó có 16 chân, 16 chân. 4 chân là chân input, data input ha. Rồi, thì đầu tiên mình sẽ define trước đi. Define để mình để làm việc thôi, không có gì cả. Define ví dụ mình đặt tên đó là từ A1 đến A0 đến A3 nè. Ở đây ghi là từ A0 cho đến A3. Thì để coi mình sẽ A0 á, thì mình sẽ cho nó là chân nào ta. Arduino Nano mình chọn chân nào đây? Chắc mình sẽ chọn chân số 14. Thì cũng chính là chân analog A0 luôn đi. Đấy, cho nó kiểu nó đóng cái tên. Rồi, chân là 14. Define. Ok, tiếp tục là define các cái chân chức năng khác. Thì coi IC này có các cái chân chức năng gồm chân LT. Define LT là, giờ mình sẽ chọn chân nào đây? LT thì mình sẽ chọn chân còn chân 13 nè, chân 13. Define, còn chân nào nữa là RBI. Define BI RBO. BI RBO. Nói chung á thì khi mà có những cái tên này thì chắc các bạn cũng đoán ra được là cái con IC này là gì rồi ha. Nhưng mà mình vẫn tiếp tục lập trình thôi. Thì để coi coi RBI thì mình sẽ chọn nó là chân gì đây. Mình còn chân 18 và chân số 19. Chân số 19. Rồi, tiếp theo là định nghĩa các cái chân đầu ra. Thì chân đầu ra mình có từ D0, D0 D1 không. Vậy mình sẽ chọn là define D0 cho tới D, không, nó không phải là chân D mà người ta sẽ ký hiệu nó là ABCDE. Tiếp theo thì phải A đi, nói chung cái nhà ra hết rồi đó. A mình sẽ bắt đầu là từ D2, đây là chân số 2. Rồi define B là chân số 3, tương tự như vậy. Define. Ok, tiếp theo là mình sẽ là khai báo các cái chân đầu vào đầu ra. Rồi thì đầu tiên mình sẽ là pin mode chân A0 A1, là cái lộn các cái chân A sẽ là input ha. Tiếp bây giờ mình pin mode cho các cái output. Ok, rồi nói chung thì liệt kê như thế này là chắc chắn là các bạn cũng đã biết là cái IC này là IC gì rồi, mà tuy nhiên mình vẫn sẽ tiếp tục lập trình, mình chỉ tiết lộ khi nào mình làm xong mà thôi. Ok, thì tiếp theo thì cái cách mình lập trình ở đây là gì? Mình có hai cách để mình lập trình con IC. Mình có thể dựa vào bảng bảng sự thật true table, hoặc là mình có thể dựa vào cái function diagram của nó, cái logic diagram của nó. Ở đây thì mình thích dựa vào cái map function, cái true table hơn, nó sẽ nhìn phát là mình hiểu cái cách nó sẽ dễ hơn. Rồi thì cụ thể thì ở đây nó hoạt động như thế nào nè. Đầu tiên á, là chân LT. Chân LT là khi chân này lên 2 á, khi chân này lên 2 thì tức là nó không kích hoạt, thì là chỉ khi nào lên 2 thì mình mới được làm cái thằng này thôi, mình mới được thực hiện cái chương trình của mình. Thì if cái mình sẽ đọc trước. Mình sẽ tạo một cái biến phụ, không khỏi cần thì tại mình đã có định nghĩa cái chân rồi, nếu cái chân đó luôn thì if lt tính không, tính bằng nghe cái vô lý hơn nữa. Nếu lt mà bằng 2, ở đây 2 á, HIGH có hợp lý không, cho phép không?
Khoan, vậy thì có cho phép không ta? Để biên dịch thử coi. À, cho phép. Là nếu cái chân LT là 2 là không x 1 nè, tức là cái bit nó là bit 2. Rồi, nếu nó là 2 thì nó sẽ thực hiện cái phần chương trình bên trong. Còn nếu không á, else else thì nó sẽ không thì nó sẽ set toàn bộ các ngõ ra là low hết. Else thì nó sẽ kiểm tra thêm else if cái BIRBO là BIRBO này bằng 2 thì nó sẽ thực hiện là set hết toàn bộ các ngõ ra là low, tức là digital right. Rồi khi thằng LT nó 2 thì nó sẽ kiểm tra, thì á, nếu mà LT là bằng 2 thì á nó sẽ tiếp tục kiểm tra. Ok, để suy nghĩ coi. Nghĩa là là 2 thì nghĩa thằng kia sẽ là low, không, cái này là không 2, cái này là low 2. Chế độ bình thường thì sẽ là BRBO là 2, RBI thì không quan tâm. Vậy tiếp theo nếu LT2 và BIRBO là 2, BIRBO là 2 thì nó sẽ hoạt động bình thường. Nếu mà RBI là low thì nó sẽ set toàn bộ ngõ vào là low. Như vậy if LT bằng 2 nhưng mà lỡ RBI bằng low thì tất cả mọi thứ phải được set bằng low, và nếu BIRBO là low thì mọi thứ sẽ set bằng 2. Ok, vậy khi RBI mà là low thì á, nếu LT bằng 2 nó sẽ kiểm tra if RBI mà bằng 2 thì nó mới thực hiện cái hàng bên trong và luôn đi and thì nó sẽ là dấu and và BIRBO cũng là bằng 2. Cái này dạ không đúng ta. Ok, cái dạ đúng rồi nè, tức là cái hàng này nè nó sẽ so sánh và trả về nó là 0,1, hàng này cũng sẽ trả về là 0,1, nhưng mà phải and logic lại. Ok, đúng rồi ta, chắc là đúng rồi, tại năm nào nó cũng đúng. Ok, rồi nếu RBI là 2 và BIRBO là bằng 2 thì nó sẽ thực hiện cái phần chương trình chính bên trong. Còn nếu không á, else if thì mình thấy else nó if nó chán ta, làm case được không? Không, case thì hơi ấy, case là hơi khó. Rồi else if kệ đi, mình lỡ không lao để lao luôn. Else if nếu RBI là low, nếu RBI bằng low thì nó sẽ set toàn bộ ngõ vào là low, là digital. Ngoài ra còn một trường hợp nữa, else if nó là nếu mà cái biến BIRBO mà bằng low luôn á thì nó sẽ set toàn bộ cái ngõ ra là 2. Nó sẽ sai low á sẽ là 2. Đúng rồi. Đúng rồi. Lộn với cái này lộn với cái này sẽ là 2 thì sẽ là copy nguyên này mà sửa lại từ low sang 2. Ok, rồi nói chung cảm giác cái này nó sao, tại vì nó lấy cái nó có đọc không ta, hay là tại cái hàng này ấy, thì cơ bản như là cái số digital read đúng không? Nếu digital read phải có digital read ở đây đúng không? Digital read READ, read cái biến gì, ví dụ read cái biến hồi nãy trên là LT đúng không, LT nó sẽ hợp lý hơn. Ơi khùng thiệt. Quên vậy mới trả lời kỹ dữ liệu bool hoặc là integer, ở này là digital read 2. Ok, không biết tại sao lại trả lời integer digital read mà ta, là cũng trả về 0,1 thôi đúng không, là RBI. Cái này mình thấy nó một cái dở thì nó phải đọc cái digital read ở đây nhiều lần. Ok, chạy được là mừng. Rồi bây giờ mình phải thực hiện cái phần chương trình chính ở bên trong, tức là khi mà LT là 2, RBI là 2 và BIRBO cũng là 2 luôn thì lập tức hoạt động chế độ bình thường ha. Khi BIRBO là low thì tất cả ngõ ra là 2, bất chấp ngõ vào là gì. Vậy là không đúng rồi, mình để chỗ này, cái chỗ B low chỗ này là không đúng, như là nếu là low nó bắt buộc phải là 2, không nghĩa là nên mình ngược rồi nè, cái này là ngược rồi. Tức là sao, tức là khi LT là 2, khi LT là low, else đúng không, tức là else if, chừng nào else if tức là khi thực hiện if xong thì else. Nếu không phải như thế thì nó sẽ thực hiện cái else. Nếu là if đúng thì nó sẽ thực hiện phần if, còn nếu if không đúng nó sẽ thực hiện cái else. Cái else thì tức là chắc chắn là nó phải là low rồi. Nếu mà digital read là low và BIRBO là 2 thì nó sẽ set toàn bộ về low là đúng tiếp, nhưng mà ở đây nó ghi là khi BIRBO là bằng low
thì tất cả mọi thứ phải bằng 2. Vậy thì làm thế nào để mình xét nó ta? Vậy nó phải là xét cuối cùng, đúng không? Vậy hàng này phải là xét cuối cùng, tức là khi nó là low thì nó phải xét cuối cùng. Có lý, thì nó phải là hàng xét cuối cùng. Hát nào quá. Nó phải kiểm tra một lần if nữa, nó kiểm tra một lần if nữa, if này if riêng. Rồi, đúng như ta. Làm lại nha. Khi mà khi LT là 2, RB là 2 và BI RBO là 2 thì nó là bình thường. Khi BI RBO là low, khi LT bằng 2 chứ đi, khi LT bằng 2 mà RBI là low, mà RBI là low thì tất cả 2, tức là LT bằng 2 là nó đã vô đây rồi. Nhưng mà RB bằng low nên nó xét mọi thứ về low. Còn nếu nó không phải là low thì nó sẽ không đụng gì hết. Rồi, tiếp nếu mà LT không phải 2 thì nó là low, đúng không? Nếu LT là low mà BRBO là 2 thì mọi ngõ ra phải là low. Và một cái điều kiện là BRBO mà là low á thì tất cả mọi thứ phải lên 2, bất chấp ngõ vào là gì. Cho nên bắt buộc mình phải tách một cái hướng riêng như thế. Có vẻ là đúng rồi đó. Ok, nói chung là điều kiện có chức năng là ok rồi. Rồi, tiếp theo mình phải viết cái phương trình chính nè. Rồi, thì mình viết như thế nào đây? Thì nếu mà mình viết hello giống như thế này á thì cũng hơi phiền. Tại vì á, đầu những cái hàng này phía sau á, bắt đầu ví dụ đối với cặp dụ A0, A1, A2, A3 là lâu thì nó phải là 8 bit, nó phải như thế này. Mình xét cái chương trình sẽ rất là dài nên chắc mình sẽ tìm một cái cách khác viết nó hay hơn một chút. Cụ thể là mình sẽ ví dụ mình nhét luôn ba bit này vô trong một cái biến luôn đi, đúng không? Một cái biến byte nào đó chẳng hạn. Ví dụ mình gọi một cái số đại đi ha, gọi tạm thời trong đây biến này là biến cục bộ, không phải là biến bằng cục. Ví dụ mình gọi y t, chọn kỳ dữ liệu bé nhất thì 8t. Rồi, đơn giản luôn, mình gọi nó là gọi là a đi. A nó sẽ bằng cái gì? Bằng những cái bit này mình add nó vô, thì cái a này là một cái biến có 8 bit thôi. Mình nhét được tối đa 8 bit thì cái đầu dạo mình chỉ có 4 bit thôi, cũng không nổi, đúng không? Cái nhét thôi. Đầu tiên á là digital read cái biến A0, mình sẽ dời bit thì ở đây á thì biến số 0 thì mình dời bit vô 0, đúng không? Nói chung ghi về kiểu ghi chú rồi chứ ra không cần dời cũng được. Rồi tiếp theo mình đem o với gì? O với tiếp tục với digital read A1, tức là mình o theo thứ tự luôn á. Rồi, tức là mình sẽ theo thứ tự là từ 0, 1, A0 giờ bit số 0, A1 sẽ là vô bit số 1, tương tự vậy đến A3. Cái này sẽ là A2, thì nó sẽ là bit số 2 và A3 sẽ là bit số 3. Rồi, đó gọi là một biến A. Rồi thì mình sẽ switch case rồi sau đó mình ứng với từng cái giá trị này mình sẽ switch case nó. Giờ mình thêm như switch itch ngoặc nhọn, đúng không? Ngoặc nhọn đúng không? Ngoặc tròn hả? Ngoặc tròn, ngoặc tròn này bự quá. Đó, ngoặc tròn, đó là nghĩa là nó nhét hết những cái số này vô nè. Digital read á thì nó lại là kiểu integer. Thật ra nó vẫn đúng á, tại vì khi mình o vô á là nó sẽ lấy chính xác hàng này nó o vô luôn. Nghĩa là bất kể nó là 0 hay là 1 thì nó cũng o chính xác vô như thế, nên mà không có sợ. Nhưng mà hơi kiểu bất ngờ là digital read thì nó lại trả lời kiểu là integer. Thì cơ bản digital read mà read có một cái rồi sao này thì read một thanh ghi luôn. Rồi thì mình switch case thì tiếp theo là cái case thì có các cái case trong cái bảng. Đầu tiên là mình tái vào trong này luôn. Expect an aggression, mình crack luôn đi, default crack luôn tầm case. Mà mình ghi số binary vậy đúng không ta? Hay mình ghi không b nữa, không x không b nó là không quên cái này mình viết thôi 1 2 đi, không x1 không x2 không x3 quên. Ok rồi, case không x3 rect, rồi case không x4 default không cần rect cũng được, thì nó cuối chương trình rồi, nó cuối cái case thì nó cũng chạy ra khỏi cái case thôi, cái switch thôi. Rồi thì những cái số này là số không x này á thì nó sẽ là cái ký hiệu của hexa ha. Đó thì mình thấy là b á tức là 11 ha, đây là 10 nè, 12, 13 ha. Rồi tiếp theo thì mình sẽ lập trình cho các cái ngõ ra, thì mình
digital, mình digital write ra, nhưng mà digital write thì nó chỉ write cho từng pin thôi, thì mình không, thì ở đây thì ông Arduino nó sẽ không có hỗ trợ cái việc viết ra cho cùng một lúc một thanh ghi, cũng chả biết là thanh ghi gì cho nó khá là nhiều thanh ghi á, thành này nó trải dài cho nhiều thanh ghi khác nhau, mặc dù mình đã cho nó một bên rồi, nhưng mà thật sự là A B C D F G này á, thật sự là trải dài trên hai thanh ghi, nhưng mà khi làm nó cũng hơi cực kỳ. Rồi thì ở đây để mình viết nó ra như thế nào ta, thì mình chắc mình sẽ tạo thêm một cái hàm nữa, cái hàm nữa như thế nào đây, tạo thêm một cái hàm nữa đi, rồi thì trong cái hàm này mình sẽ bỏ vô, ví dụ mình gọi cái hàm đó là hàm output chẳng hạn, output này sẽ có một cái express để sẽ gì mình sẽ bỏ kết quả vô, ví dụ cái kết quả trong trường hợp mình muốn là nói trường hợp đầu không ít không không nữa, thiếu một cái case nữa, case không ít không không, mình sẽ output ra một cái output như thế nào đây, mình sẽ nhập vô cái giá trị mình muốn luôn, mình sẽ nhập vô là 0b, ở đây thì sẽ là theo thứ tự là a b c d f g, sẽ là 2 4 6 5 6 7 đó, rồi đó, rồi tương tự như mình sẽ cái này tôi setting, mình tưởng nó gợi ý thì nó thông minh hơn, vậy mình phải tự khai báo thì cũng dễ thôi, khai báo một cái hàm, và hàm này là không cần làm gì cả, nó không cần trả giá trị cả, hay là hàm void output đúng không, rồi cái expression của mình nó sẽ phải là một byte, cái dữ liệu đó là byte hoặc là oint 8 t cũng được, đây là cũng cái dữ liệu cũng thích, byte cũng được, cái gì cũng được, rồi mình nhớ miễn là đủ số bit là được, rồi mình để nó là gì ta, output, đặt tên nó chữ gì đây, ví dụ như mình đặt tên nó là o đi, mình rất là giỏi đặt tên ok, rồi cái hàm này làm cái gì trong đây, thì cái hàm này nó sẽ đọc từng bit ở trong cái biến o này đặt tên dở thiệt luôn á nha, ví dụ mình đặt tên là ví dụ out đi, ví dụ out đi, nó sẽ đọc từng bit là for, ví dụ for int y bằng, bây giờ cái này mới quan trọng nè, bây giờ thay vì mình sử dụng các chân tên là a b c d f g thì mình có thể sử dụng chân 2 3 4 5 6 7 8, đúng không, cho nó chạy luôn, thì nhưng mà cái biến out của mình cái byte của mình nó phải chạy từ 0 cho tới 7 đấy, cho nên bạn phải chờ y bằng 0 cho tới y bé hơn 7, bé hơn 8, là đến 7 là dừng, và y cộng thì nó sẽ đọc cái biến out này ra, thì nó sẽ lấy cái out biến out thứ y, mình sẽ biến out thứ y, nó sẽ bằng expression must have pointer to object type, ok, nghe là cái này không được, giờ mình phải chuyển nó thành byte 8, để là cái thứ 8 rồi out y là out thứ y, suy nghĩ rồi, integer y bằng 0, y mấy 8 thì cộng tới đâu ta, lấy cái giá trị ra, nếu out y mà bằng nó sẽ kiểm tra đúng không, if cái out y này out tại vị trí thứ y mà bằng không, và bằng không thì digital write cái pin thứ, giờ bắt đầu từ pin thứ 0, nên là cái y bằng 0 thì nó sẽ là pin thứ hai, bắt đầu là chữ a, đúng không, nhưng mà theo thứ tự của mình là gì, theo thứ tự của mình nó phải là gì, cái này bị lỗi, thì ở đây mình phải là 0x01, kiểu giá trị của nó là integer 01 0 và không được, nó không chịu, này mình chỉ cho chữ byte 0x01 ép kiểu luôn rồi, không cho cái này expression bị sai, tại cái này không phải là số integer, nhưng mà nếu mình chọn xài số integer, xài integer 8 bit oint 8 t này thì nó sẽ bị lỗi không, lỗi cái hàng này nó không có truy cập hay từng ấy, nếu mình dùng cái dữ liệu byte thì biết được byte out 8 là kích thước một cái 8 digital write, cái mình quay lại đi, rồi cái vấn đề mình ở đây là nó là từ trên đi xuống, nên là nếu chỗ này là y cộng 2 nè, y cộng 2 là low, đúng không, tại không thì nó sẽ tưởng như low, digital write y cộng 2, rồi khi là hết cái byte này nếu mà byte này bằng 0 nếu cái bit đó bằng 0 thì nó sẽ set cái digital rate cộng 2 này lên là
không. Tuy nhiên mình nói là gì, theo thứ tự này á, thứ tự này là thứ tự xếp A đầu tiên, nên A phải có trọng số cao nhất, A phải có trọng số cao nhất, cho nên trong trường hợp này á, để cái số đầu tiên bắt đầu là số 2, số đầu tiên bắt đầu á phải là số 2, sau đó nâng dần lên á thì mình phải lấy con số maximum trừ. Trong trường hợp này á là mình sẽ là bắt đầu á, rồi thì cũng có lý, như vậy mình sẽ bắt đầu là số cao nhất là 8, mình trừ cho y, đúng không? 8 mình trừ cho y, tức là nó sẽ xét theo thứ tự, xét theo thứ tự là g trước, tại g là MSB, G nó sẽ là LSB, mình chạy từ LSB qua, mà mình chạy từ mình có thể dùng cái này y trừ trừ cũng được ha. Giả thôi, xong rồi không dùng y trừ trừ. Ok rồi, đấy là đơn giản là như thế thôi. Rồi thì còn cái chỗ này, tiếp theo á, bây giờ mình phải bỏ cái gì vô đây, thì nó là một byte, không dụ mà này là tem ép kiểu đó. Ok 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 ok, này mình viết cái kiểu dữ liệu này sao ta, tức là này phải trà tí xíu. 2 hours later. Ok, là mình đã điền xong hết các cái trường hợp còn lại rồi. Bây giờ mình sẽ thử biên dịch coi coi nó có bị lỗi không ha. Ok, cái vậy là thành công rồi đó. Rồi thì coi như là đã hoàn thành. Thì cái IC mình đang lập trình á, nó chính là IC7447, hay còn gọi là IC giải mã LED 7 đoạn nói anode chung. Ok, bây giờ mình sẽ tiến hành nạp code ha. Rồi thì quan trọng là cái phần nạp code này nè, tại mình sợ là nó có thể bị sai, thì có thể nó sẽ báo lỗi ở đây nè, tức là 4 cái dòng này mình sợ là bị sai. Tại sao? Tại vì mình khai báo mấy cái chân từ A0 đến A3, từ A0 đến A3 là gì, hồi nãy mình khai báo là gì, là output, là input rồi, mà mình lại digital write nó là low, không biết là được không, có vẻ là được. Ok rồi, thì để kiểm tra thì mình phải gọi là sử dụng một con led 7 đoạn, nhưng mà tuy nhiên thì mình lại không có led 7 đoạn nào hết, thì chắc là mình sẽ viết chương trình cho một cái board khác, mà cụ thể là mình sẽ viết chương trình cho board Arduino Uno này để giả lập cái tín hiệu đầu vào và đầu ra, rồi cắt vào cái nano này để kiểm tra coi là nó hoạt động đúng hay không. Ok, thì mình đã viết sẵn cái chương trình cho Arduino Uno rồi, thì nó sẽ như thế này ha. Thì đầu tiên thì mình chỉ set nó cho nó các hoạt động chế độ bình thường thôi, và mình sẽ cho nó xuất ra cái output và cái display. Thì output á thì nó sẽ xuất ra là cái giá trị cho các cái chân led từ ABCD cho đến EFG. Còn display á thì nó sẽ nhận lại các cái giá trị, lộn, nó sẽ xuất ra các chân output á, nó sẽ xuất ra các chân A0, A1, A3. Còn display á thì nó sẽ đọc các cái tín hiệu ở các chân ABCD EFG á, nó đọc về và nó sẽ là hiển thị cái hình led 7 đoạn ra cho mình. Rồi thì ở đây mình muốn cho cái chỗ này nó delay thêm, ở đây bây giờ mình delay 1 giây đi. Rồi thì mình sẽ nạp cái chương trình này vô Arduino Uno, rồi sau đó mình sẽ cắm dây điện và mình sẽ test thử coi là cái nano của mình lập trình nó có đúng hay không. Ok, thì mình đã ráp dây lại như thế này ha. Ok, giờ kiểm tra dây coi coi mình nói đúng chưa ha. Ok, từ D2 2 4 5 6 7 8 2 đến 8, đỏ cam vàng vàng, data từ A0 đến A3, A0 xanh A0 hả? Bị lộn chân rồi. Lộn. Vậy là thằng xanh dương bên đây sẽ là A1, xanh lá sẽ là A0. Ok rồi, A4 A5 4 5, còn cái này là chân số 13 là D13. Rồi thì tiếp theo mình sẽ cắm vào cổng USB ha, hai thằng luôn để kiểm tra. Sau đó mình mở màn hình monitor lên để kiểm tra. Ê, chết chưa, có vẻ là số nó hiển thị nó bị sai hết trơn rồi. Ủa, mình sao kỳ vậy, đâu có gì, okay, không phải dây. Thì ok, vấn đề là nằm ở đâu, thì mình phải mở lại cái file cũ của mình, cái file mà mình sai cái gì, nó khả năng cao là cái lỗi lập trình của mình. Ok rồi, thì đầu tiên để coi coi là các cái giá trị này có sai không. Không, thứ tự là A B C D E F G, A B 0 0, cái cuối là 1
một ok, thì có vẻ đúng đó. Tiếp theo là như vậy thì sai gì đó, nó không phải sai cả giá trị. Ok, mình kiểm tra lại các cái điều kiện này coi. Nếu mà lt là 2, lt là 2 22 thì là bình thường, xuống dưới đây nó kiểm tra tiếp if nếu RBO là 2 và 2. Đúng rồi đó. Khi LT là 2 thì nó sẽ vô đây nó kiểm tra tiếp RB là 2 và BRBO là 2. Thì do tất cả đều là bằng 2 cho nên nó sẽ kiểm tra thì nó sẽ thực hiện cái phần này là đúng rồi nè. Nhưng mà sau đó thì ở đây nó sẽ chắc chắn nó không thực hiện phần này rồi, cái này hiển nhiên tại vì nó else if này nó ra. Tiếp theo nó sẽ kiểm tra tiếp cái phần này. Thì cái phần này nè là BRBO là bằng 2 và LT cũng bằng 2 luôn. LT bằng 2 luôn. Ủa gì nó cũng thỏa đúng không? Thỏa thì nó sẽ xét những thằng này lên lâu một lần nữa. Vậy là xung đột ở đây. Còn mà tính ra nó cũng phải hiển thị hết cùng một lúc. 8 cái là 7 cái đoạn nó cũng phải đều sáng hết chứ, là 7 thằng đều lâu hết mà. Tại sao là có lúc lâu có lúc không lâu là sao ta? Cũng hơi lạ đúng không? Nãy mình thấy là mình đâu phải là cả cả cái 7 đoạn đều là bằng lâu đâu, một số mới lâu thôi, đa số là lâu, nhưng có một số đoạn nó vẫn xét được 2. Vậy là lý do tại sao thì khó hiểu quá. Có thể là do cái khoảng thời gian mà cái thời gian mà bên cái bò Uno này nó đọc nó nhanh quá cho nên là khi hàng này chưa kịp xét hết, hàng này chưa kịp set lâu hết mà hàng kia đã đọc rồi, nên có một số giá trị 2 á để vẫn đọc về được, một số giá trị 2 nó không đọc về kịp thì nó sẽ bị còn thì nó vẫn còn là 2 trước khi hàng này bị set là lâu hết. Nên là mới xét được, ví dụ mới xét được có 3 4 thanh hay là 5 6 thanh gì thôi, mà Arduino Uno đó đã đọc hết tất cả các thanh rồi thì có một số thanh F thanh G đó bị set 2 á thì nó vẫn sẽ còn lại ở đó. Cũng hợp lý đúng không? Hợp lý. Ok vậy mình nói chung là cái chỗ này là bị sai nè, tại vì á LT bằng 2 mà BRBL bằng 2 lại bị set lần này, thì cái lỗi chỗ này. Rồi để coi lại cái bảng là khi LT là 2, vậy cái trường hợp nào mà bị xét về low. Nếu LT là 2 mà bị xét về low là không có, chỉ có khi LT bằng low thì nó bị xét về low khi BRBO là 2. Vậy khi BRBO là 2 thì LT phải bằng low thì tất cả đều low, đồng ý không? Thì mới đúng. Mình lộn chỗ này ha. LT là low và BRBO là 2 thì tất cả output là low thì nó mới đúng. Đấy, thì là BRBO là 2 là đúng rồi nè, nhưng mà LT nó phải là low. Rồi vậy cái cuối cùng trường hợp ở đây á, vậy cái thằng này á khi nào bằng 2 thì cái này là mình bị thiếu đúng không? Là nó bị thiếu cái thằng này, tức là bị thiếu thằng này, tức là mình nhìn mà không để ý, tức là bị thiếu thằng này. Tức là khi BRBO là low, khi BIRBO là low và LT bằng 2 thì nó sẽ set những thằng này bằng 2 đúng không? Ok, khi BRBO là low và LT bằng 2 hay là LT vẫn bằng 2, tính ra mình RB là low nếu mà LT là low, nếu LT là low mà RB low luôn, nếu LT là low mà RB là low luôn, RB là low. Cái này mình bị chập nè, cái này là RB là low thì mới đúng. Để đâu để tạm ở đây đi, là low. Rồi khi BRBO là low, không phải, khi RBI là low, khi RBI là low thì tất cả mọi ngõ vào là low, thì tất cả này là low, mà khi tất cả là low á, tất cả là low vậy thôi, nó cũng không có quan trọng, nó không có quan tâm. Tại đây mình có nốt số 3, có cái nốt số 3 ở đây, nốt số 3 là when là RBI là low thì tất cả mọi output sẽ đều bằng 2. Khoan, ở nền nốt số 3 luôn. Nếu mà BI là bằng low, nếu BI là bằng low thì tất cả mọi ngõ ra là bằng 2. Rồi gì? Vậy khi có RBI không? Vậy khi RBI và tất cả mọi ngõ vào là low. Vậy là phải có 3 trường hợp này nè, tức là RBI là low, cả 3 ngõ vào là low và LT bằng 2. Dài dữ ta. Mệt nha. Cái copy thôi. Khi LT là low nữa. Nói chung khi này vô trường hợp else, không, cái này là LT vẫn phải là 2, LT vẫn là 2. Không, như vậy thì LT bằng 2 nha. If nếu là trong trường hợp LT là 2 thì nó sẽ có trường hợp này, nếu LT là 2 sẽ có trường hợp này, là nó dòng gạch số 3 ở đây. Else if phiền dữ. Nếu sao nè, nghĩa là LT bằng 2 luôn rồi đó, nhưng mà RBI và BRBO không bằng 2 với nhau, tức là nó sẽ rơi vào cái trường hợp là RBI bằng low và BRBO bằng low, hoặc là một trong hai thằng là bằng low. Vậy ở đây mình gán nó luôn là if thì digital disk BRBO bằng low và RB bằng low. Và
RB là low, B RBO cũng bằng low, và tất cả những ngồi vào cũng phải bằng low, bằng low. Ồ dài quá. Thì nó mới thực hiện tất cả các trường hợp, nó mới thực hiện là xét tất cả mọi ngõ ra bằng 2. Thì nó mới thực hiện xét mọi ngõ ra bằng 2, thì nó mới thực hiện xét mọi ngõ ra bằng 2. Rồi, còn trường hợp nào của LT bằng 2 nữa không? Trường hợp của LT bằng 2 hết rồi. Nếu RB là 2, B RBO cũng là 2 thì ok. Thật ra cái trường hợp đầu tiên mình phải tách ra thêm một trường hợp nữa, nhưng mà thôi kệ, mình thấy nó cũng vậy à. Tại nếu RB là 2, B RBO là 2, áp dụng trên này là 2 hết luôn đi thì nó vẫn đúng thôi. Không nhất thiết phải tách ra cái trường hợp ở giữa này là cái gì. Ok, cũng vẫn hoạt động được. Tại mình đâu quan tâm đâu, thì lập trình sao cũng được. Rồi thì trường hợp đây là trường hợp thứ hai, hay là trường hợp thứ nhất là mình gom cho RBI là bằng 2 hết luôn đi, coi như cái x này là 2 luôn đi. Rồi đấy là một cái trường hợp ngoại lệ, đó là BI RBO là phải đứng mình. Rồi else, rồi cái trường hợp trong khi LT bằng 2 bây giờ nó không phải là bằng 2, nó bằng low, thì nó là else. Thì là else ở bên ngoài là else cho cái thằng này, else cho cái thằng này là BI RBO bằng, là khi LT bằng low, khi LT bằng low. Thì khi LT bằng low mà BI RBO là 2, mà BI RBO là 2, mà B RBO là 2 thì tất cả mọi ngõ ra là bằng low. Tức là khi LT là low, tại vì ta else if của LT, nên là else if của LT là low thì đủ hết chưa? Và nếu LT là low mà B RBO là 2 thì sẽ xét mọi ngõ ra là bằng low. Rồi khi mà LT là 2 mà tất cả các này là low thì nó sẽ là 2. Khi LT là 2 mà này là khi LT là 2 thì nó vô trường hợp lại. Ok thì còn nhiều xóa được. Bị sai chưa? Bị thiếu một dấu ngoặc, thiếu dấu ngoặc ở đâu ta? Thiếu dấu ngoặc thì đúng chưa? Đủ rồi. Rồi. Đủ rồi đó. Tức là khi LT là 2 nè, kiểm tra lại lần cuối. Khi LT là 2, khi là 2, RB là 2, B RB là 2 thì đó là trường hợp đầu tiên, tức là nó đi từ 0 cho đến số 15 đó. Thì coi như mấy cái x này là cho như RB 2 luôn đi cho nó dễ. Rồi thì đó là trường hợp đầu tiên. Trường hợp thứ hai là khi thằng này là 2, khi LT là tức là dòng cái RB nè, là khi LT bằng 2 mà RB là low, tức là vẫn còn trong trường hợp là LT bằng 2 nè, mà bây giờ nó qua cái trường hợp là B đây là low nè, thì low hết đó, thì sẽ xét hết tất cả lên 2 rồi. Và cuối cùng là LT là trường hợp else của LT, trường hợp else của LT tức là LT bằng low, LT bằng low mà B RBO là 2, mà B RBO là bằng 2 thì tất cả mọi ngõ ra bằng low. Rồi còn cái trường hợp ngoại lệ nữa đâu? Cái trường hợp ngoại lệ nữa. Trường hợp ngoại lệ đó chính là khi B RBO là low, đúng không? Khi B RBO là low, if digital read cái biến BI RBO là bằng low thì phải xét hết, thì bất kể ngõ vào là gì, mọi ngõ ra đều là 2, mọi ngõ ra đều là 2. Ủa mà làm chi vậy ta? Mình thấy đâu cần đâu đúng không? Ok, tại vì cơ bản mình cũng đâu cần đâu, tại vì miễn B RBO là low thì mấy cái này là gần 2 hết rồi. Ủa nếu vậy thì đâu cần. Ok, kệ đi, rồi mình lập trình đúng rồi đó. Rồi cảm giác là đúng rồi đó. Rồi file save và mình load lại chương trình vô cái Arduino Nano của mình. Khổ thì ta ơi, trời ơi, thiếu nào đây? Lót lòng 4. Bị thiếu gì? Thiếu một dấu à? Thiếu dấu gì? Switch if 2. Đúng rồi, thiếu thiếu dấu thật. Thiếu dấu thật. Biên dịch chứ đi. Khổ thiệt bay. Thiếu dấu gì nữa đây? If if digital read low mở ngoặc expect unmodified id if. Ủa tại sao lại như vậy đó? Ủa có gì đâu mà unmodified ta? Trời ơi, đâu rồi? Này có thằng này, này có thằng này, này có thằng này, này có đâu? Này ở đây, switch cây màu vàng. Là cuối cùng thằng này là của cái loop, này của cái loop như rồi, build lại. Rồi, mừng quá. Trời ơi. Rồi, nhập có. Lỗi gì nữa? Ủa ở đâu ta? Trời, còn vụ này nữa. Cái này mà sai chết luôn nữa. Cái này sai mà nè. Nữa. Cái end viết này đuối quá, viết qua dài. Rồi đây là lần cuối. Rồi ok, nạp code. Rồi ok. Rồi ok, bây giờ mình sẽ sử dụng một cái serial monitor để mình đọc cái serial của Uno luôn cho nó nhanh, nhưng mà làm biến là load lại cái chương trình quá. Rồi vô 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ok, có vẻ đúng rồi đó. Trời mừng quá. Giờ mình dừng nè, mình kiểm tra coi là mấy cái ký hiệu còn lại có đúng không ha. 9 nè, tiếp theo bên đây, ở đây nó có cái bảng sẵn luôn, có cái này ký hiệu 10, kéo xuống tí xíu dễ thấy hơn đó, có vẻ đúng rồi đó. Ok rồi, ok như vậy là thử thách này là hoàn tất, vỗ tay.
Rồi khủng khiếp thiệt, cái này còn hơn là bài tập lớn hay gì luôn đó nè. Ok, như vậy video này đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu các bạn thấy video này hay, hãy cho mình một like, chia sẻ và đăng ký kênh để giúp kênh ngày càng được phát triển nhé. Cũng như các bạn nếu muốn mình làm một cái IC nào và các bạn muốn bỏ cái IC của mình vào cái vòng quay may mắn trong cái video thử thách lần tới thì các bạn hãy để lại comment cái tên IC mà các bạn muốn ở phía dưới video này nhé. Ok, chào tạm biệt các bạn và hẹn các bạn ở video tiếp theo.